Nếu như bạn đang nghi ngờ mình bị mắc bệnh sùi màu gà ở miệng hoặc ở lưỡi thì các bạn hãy xem hết video sau, vì là khi các bạn bị mụn ở trong miệng các bạn rất là dễ bị nhầm với các bệnh sau chứ không phải là sùi màu gà các bạn nhé. Thì đầu tiên đó là cái viêm họng hạt. Thì viêm họng hạt đó là do các cái tế bào lympho nó bắt đầu hoạt động mạnh mẽ hơn khi mà chúng ta bị viêm họng, có thể là do virus, có thể là do vi khuẩn chúng ta bị viêm họng, thì các cái tế bào lympho này nó hoạt động mạnh mẽ hơn và nó phát triển thành cái hạt to, được gọi là viêm họng hạt mãn tính. Thì các bạn có thể nhìn vào cái ảnh này, những cái hình ảnh về amidan và cái amidan bình thường cũng như là cái amidan bị bệnh viêm họng hạt thì chúng ta sẽ thấy là nó có những cái đầu mụn trắng. Đấy, thì cái biểu hiện rất là cụ thể của cái viêm họng hạt đó là đau họng kèm theo ho sốt hoặc là hơi thở có mùi. Đặc biệt là các lympho này thì nó có thể là nó sẽ tiết ra những cái mủ màu trắng mà chúng ta thường hay gọi là đờm. Đấy, thì khi đó là cái viêm họng hạt thì chúng ta có thể nhận biết như vậy. Thế còn tiếp theo là các bạn có thể lẫn với lại cái bệnh trào ngược dạ dày. Cái bệnh trào ngược dạ dày này chúng ta hình dung là cái dạ dày của chúng ta nó có cái cơ để nó đóng cái lắp dạ dày lại. Tuy nhiên thì cái cơ này nó bị hở dẫn đến cái việc là dịch dạ dày nó trào ngược lên. Và dịch dạ dày trào ngược lên thì trong cái dịch dạ dày ấy, nó có cái tính axit. Thế cho nên là dẫn tới là những cái vùng liêm mạc ở phía trên này, đặc biệt là cái vùng họng hay là lưỡi, chúng ta sẽ nhìn thấy nó có dạng như là nó bị phồng rộp lên như thế này. Nên các bạn có thể xem cái hình ảnh, thì khi đó các bạn cũng có thể lẫn với sùi màu gà chứ không phải là các bạn bị sùi màu gà thật. Tuy nhiên thì cái biểu hiện của các bạn là các bạn sẽ cảm thấy thường xuyên bị ợ chua này, ợ hơi, ợ nóng. Đấy, và có cái cảm giác như buồn nôn và thậm chí là nôn luôn. Có cái vị đắng ở trong miệng là một trong những biểu hiện khá là đặc trưng. Hoặc là bỗng dưng các bạn tự nhiên không thèm cái gì cả mà lại tiết nhiều nước bọt, thì khi đó là các bạn hãy nghĩ tới trào ngược dạ dày chứ không phải là cái mụn này nó là những mụn sùi màu gà. Cái thứ ba nữa là các cái u nhú tiền đình hay gọi là papilloma. Đấy, thì chúng ta có thể nhận thấy là một cái điều rất đặc biệt, đó là u nhú tiền đình nó không phải do virus, chẳng phải do vi khuẩn nào nó gây ra cả. Và đó cũng là cái mụn thịt, nó cũng màu hồng sẫm và nó cũng có cái dạng mụn thịt như là sùi màu gà. Tuy nhiên chúng ta phải phân biệt một cái điều hết sức đặc trưng, đó là mỗi một cái mụn nó sẽ có một cái chân, hoặc là nó cũng có thể thành một cái dải. Đấy, cũng thành một cái dải u nhú. Tuy nhiên thì chúng tức là những cái dải hoặc là những cái mụn này, kể cả dải hoặc mụn, nó đều có một cái tính là đối xứng qua hai nửa cơ thể. Đấy, chúng ta bổ dọc cái cơ thể ra thì chúng ta sẽ thấy nó có tính đối xứng. Ví dụ như ở đây tôi lấy ví dụ là ở dưới lưỡi của một cái bệnh nhân này nó có hai cái dải như này, có một cái mụn gai như này. Đấy, đối xứng nhau. Tuy nhiên thì đây nó là u nhú tiền đình chứ không phải sùi màu gà. Đấy, các bạn hình dung như vậy. Thì đó là cái đặc trưng mà nó gọi là cụ thể và đặc trưng chuyên biệt nhất của cái u nhú tiền đình, đó là đối xứng qua hai bên cơ thể. Các bạn nhớ cái điều đó. Và tất nhiên là những cái mụn này, mụn thịt này nó cũng không ngứa đau đớn gì cả đâu, mà nó cũng chả tiết dịch, cũng chẳng chứa máu. Đấy, nếu sùi màu gà thì nó sẽ chứa máu. Và cái kích thước của cái u nhú này nó nhỏ. Đấy, và nó lớn rất là chậm nhá. Các bạn để 3 tháng, 6 tháng, 1 năm sau nó vẫn thế thì gọi là u nhú tiền đình. Chứ còn sùi màu gà thì nó lớn nhanh lắm, 3 tháng, 6 tháng sau là có khi là nó gấp đôi rồi. Đấy, ví dụ như đây là cái sùi màu gà này, cụ thể đây là sùi màu gà. Đấy, đối xứng nó không có cái gì cả, đối xứng bên này nó không có cái gì cả thì nó gọi là sùi màu gà. Thì sùi màu gà này các bạn phải biết là u nhú mụn thịt, mụn cơ, mụn cóc mà nó xuất hiện bất kỳ bộ phận nào trên cơ thể do HPV gây nên. 15 cái chủng nguy hiểm, các bạn có thể tới viện test hoặc là tới viện da liễu hoặc là những cái viện gen để các bạn test để xác định mình gặp những cái chủng nguy hiểm này thì cần chữa sớm và điều trị cho nó tận nơi tận chốn để tránh cái việc là nó tái phát nhiều thì nó sẽ có thể là dẫn đến ung thư. Thế còn những cái chủng như 611 thì nó cũng nhẹ nhàng thôi, thì các bạn cũng nên chữa ngay. Chứ còn nếu như các bạn bị rồi mà các bạn bảo để tự nó khỏi thì không có chuyện tự nó khỏi đâu các bạn nhé. Đấy, thì đây là một cái mẫu kết quả xét nghiệm thì các bạn có thể xem nó dạng như này. Chi phí thì nó cũng tùy, test nhanh thì nó vào khoảng vài trăm ngàn, còn mà PCR thì nó có cỡ độ 1 đến 2 triệu. Đấy, thì sùi màu gà chữa được các bạn nhé. Các bạn có thể tới Tây Y thì tới viện đốt chuẩn bị kinh phí khoảng độ 5 triệu. Nếu như mà kết hợp cả tiêm truyền nữa thì các bạn chuẩn bị kinh phí độ 20 triệu.
Thế còn đông y thì chúng tôi là chuyên về đông y, trị các bệnh xã hội như là sùi màu gà, lậu, giang mai hay là mụn rộp sinh dục. Thì có rất là nhiều những cái bình luận của các bạn ở bên dưới, cũng như là trong các cái video khác của kênh chúng tôi. Các bạn có thể nghi ngờ thì liên hệ chúng tôi số Zalo 0839 336658 hoặc là số 0981 918 651, thì chúng tôi sẽ tư vấn thêm cho các bạn để các bạn có thể biết được là mình đang mắc bệnh gì. Còn nếu như mà các bạn là xem thấy mụn biết bệnh rồi thì khỏi phải hỏi, các bạn có thể nghĩ tới phương án điều trị. Còn nếu như các bạn chưa biết bệnh thì có thể liên hệ chúng tôi, chúng tôi sẽ khám miễn phí cho các bạn. Còn các bạn có thể là chữa theo Tây y hoặc là chữa theo Đông y, tùy theo cái khả năng kinh tế của các bạn. Thì chúc các bạn luôn luôn khỏe mạnh. Và các bạn đang xem video thì đừng quên ấn like, ấn đăng ký kênh để giúp kênh ngày càng phát triển. Chào các bạn.